tắt đèn ngược thì tắt một bên đi. Một bên đèn. Tắt một bên. Okay. Better. Okay. Vâng. All right. So I think most of you know these three people up here, right? Joe and Mark and myself. And I want to start off the presentation today by talking a little bit about our scientific integrity and our approach to science at New Skin. Vâng, xin chào các anh chị. Thì chắc phần lớn chúng ta biết ba gương mặt ở trên màn hình này đúng không ạ? Đứng giữa đó là tiến sĩ Joe Chang, tiến sĩ Mark Barnett và bản thân tôi. Tôi muốn bắt đầu cái phần trình bày ngày hôm nay về cái chủ đề quan trọng đầu tiên, đó là cái tính chính trực trong nghiên cứu khoa học cũng như là cách tiếp cận về khoa học tại New Skin của chúng ta. So Joe is our Chief Scientific Officer, and Mark leads the Pharmanex R&D, and I lead in New Skin Personal Care. Vậy thì tiến sĩ Joe Chang là người đứng đầu cái bộ phận nghiên cứu về khoa học của chúng tôi. Tiến sĩ Mark Barnett thì là đứng đầu về nghiên cứu và phát triển cho dòng Pharmanex. Còn tôi thì đứng đầu nghiên cứu và phát triển khoa học cho dòng New Skin, tức là dưỡng da bên ngoài. And together we have a pretty extensive team of scientists now, and they are both in Provo as well as in Shanghai. So we have research in two different centers in the world. Và cùng nhau thì chúng tôi làm việc với một đội ngũ khoa học gia mà cho đến bây giờ phải nói đã phát triển rất là lớn mạnh. Một vài trong số họ thì làm việc ngay tại thành phố Provo, tiểu bang Utah ở Mỹ. Và một vài trong số họ thì tại cái trung tâm nghiên cứu khoa học thứ hai của chúng tôi, đó là ở Thượng Hải, Trung Quốc. And something that's important to me really is it's never about the number of people, but it's about the quality of the work and their approach to how they do their experiments in a rigorous way, as well as the interpretation of the data. So science is about those two key things. And so, don't worry too much about the number, but worry about how we approach our job. And we do it very diligently. Nhưng mà cái điều quan trọng ở đây tôi muốn chia sẻ với chúng ta, đó là thật ra con số các khoa học gia nó không quan trọng bằng chất lượng của các khoa học gia ở đây. Cho nên ở đây những khoa học gia trong đội ngũ của chúng tôi không chỉ đơn thuần là những người đầu ngành, mà họ còn làm rất tốt hai cái khía cạnh chính trong nghiên cứu khoa học. Đầu tiên đó là họ thực hiện rất là nhiều nghiên cứu khoa học và họ làm điều này một cách cực kỳ chặt chẽ, cẩn trọng và dựa trên những cái cơ sở rất là vững bền. Và cái thứ hai đó là khi mà làm nghiên cứu khoa học và ra được thông số dữ liệu, tức là data rồi, thì họ thấu hiểu những data đó như thế nào và họ diễn giải chúng như thế nào. Thì đó mới là hai cái yếu tố chính quyết định chất lượng trong công việc nghiên cứu khoa học của chúng tôi. Cho nên chúng ta đừng quá lo lắng về số lượng. And we're very lucky to be able to work with our scientific advisory board. Chúng tôi cũng rất là may mắn khi được làm việc với một hội đồng cố vấn khoa học. Now, these will be familiar to a lot of you, but what you may not know is this lady, Dr. Zoe Drelos, 30 years ago when I was doing my PhD, she was like my idol. I didn't have pop stars. I had Dr. Zoe Drelos. She is so well known in the skincare world that she's like a star to me. And now to be able to work with her at New Skin is just, it's incredible. Vâng, và ở trên đây thì một vài gương mặt từ các khoa học gia hàng đầu thế giới. Thì có thể trước đó chúng ta được nghe kể về họ, chúng ta cũng biết rồi. Nhưng mà có cô tiến sĩ là Zoe Drelos, tôi muốn giới thiệu đó là 30 năm trước khi mà tôi hoàn thành luận án tốt nghiệp tiến sĩ của tôi, thì cô ấy giống như là thần tượng của tôi vậy. Giống như các bạn trẻ bây giờ có thần tượng là các ngôi sao âm nhạc vậy đó, thì tôi hồi xưa là cực kỳ thần tượng cô này. Và không ngờ là 30 năm sau chúng tôi được làm việc cùng nhau, thì phải nói là một giấc mơ của tôi, bởi vì cô cực kỳ nổi tiếng trong ngành nghiên cứu về da. So her achievements are what made me, look up to her, right? And that was 30 years ago. And so she's achieved so much in the world of dermatology, and that's why we are so fortunate at New Skin to have this group of individuals, because they are so well recognized in their respective fields. Và những cái thành tựu mà cô ấy đạt được trong cái ngành về da liễu thì có thể nói là hàng đầu trên thế giới, và đó là lý do vì sao mà tôi rất là ngưỡng mộ và khâm phục cô ấy. Và vậy thì với cái hội đồng cố vấn khoa học này, chúng tôi rất may mắn khi được làm việc với những người phải nói là đứng đầu trong những cái lĩnh vực khoa học mà họ có làm việc và nghiên cứu. Now the other important factor here is these individuals aren't all in America. We've got
This lady here, Dr. Xu Liang, is a dermatologist in China. So we're not focused on one area of the world. We look worldwide when we do our science. Và cái điểm quan trọng thứ hai đó là không phải tất cả những khoa học gia này đều đang sinh sống và làm việc tại nước Mỹ. Ví dụ như là tiến sĩ Julian mà ban nãy cô có chỉ đó, thì đây là một chuyên gia về da liễu, khoa học gia về da liễu đang làm việc tại Trung Quốc. Có nghĩa là chúng tôi hợp tác và làm việc với các khoa học gia ở khắp nơi trên toàn thế giới, chứ không chỉ tập trung vào một cái địa điểm địa lý đó là Mỹ. So this tells you a little bit about our scientific approach. We've got proprietary science. The word proprietary means it is unique. We develop it at Nu Skin. We discover things. It didn't exist before Nu Skin discovered it. That's what proprietary means. Vậy thì ở đây chúng tôi muốn nói rằng đầu tiên chúng tôi có một cái khoa học độc quyền trong nghiên cứu về chống lão hóa. Một cái từ độc quyền ở đây tôi muốn làm rõ. Độc quyền có nghĩa là có một không hai, có nghĩa là tại Nu Skin chúng tôi phát minh và phát triển ra những cái khoa học mà trước khi chúng tôi tìm ra thì không ai khác tìm ra nó. Tức là trước khi chúng tôi làm ra những khoa học này thì khoa học này nó không tồn tại. Và đây mới là ý nghĩa thật sự của cái khái niệm độc quyền trong khoa học của chúng ta. And we use those discoveries to fuel our product pipeline, so they become products. And that's why you guys should feel confident that you have products that no other company has, because we based them on something that didn't exist before we discovered it. Và vì vậy những cái khám phá khoa học mới này thì chúng tôi lại dùng chúng để mà ứng dụng và tạo ra những cái sản phẩm, và thông qua cái gọi là tạm gọi là cái đường ống để phát triển sản phẩm tại công ty, thì các nhà phân phối như quý anh chị ở đây chúng ta có sản phẩm để kinh doanh. Cho nên chúng ta nên kinh doanh các cái sản phẩm của mình với một cái lòng tự tin cực kỳ cao độ, bởi vì nó được dựa trên những cái khoa học mà không ai khác trên thế giới này có được. Bởi vì trước khi Nu Skin khám phá, sau đó sở hữu độc quyền thì không ai biết đến, bởi những cái khoa học này nó không tồn tại. So these are just an example of different types of scientific expertise that we have to work with. So we start with a piece of science, but then we have to use all these different people and get them talking to each other, which is really difficult because I'm a biologist. I don't understand what the engineers are saying. So, you know, there's challenges all along the way. Và đây là một cái danh sách tương đối ngắn gọn thôi ạ, của tất cả những cái người khác nhau, những cái bên khác nhau mà chúng tôi phải làm việc cùng, hợp tác cùng trong một đội. Bởi vì chúng ta bắt đầu là từ những cái kết quả nghiên cứu khoa học, nhưng sau đó cần tất cả những con người này làm việc với nhau thì mới ra được một sản phẩm. Và thật ra để những cái chuyên gia đến từ nhiều lĩnh vực làm việc chung với nhau là rất khó. Tại vì ví dụ như tôi là một chuyên gia về sinh học, tôi không hiểu mấy anh kỹ sư đang nói gì, cho nên là chúng tôi làm việc với nhau là một quá trình thách thức liên tục, nhưng mà chúng tôi vẫn tiến về phía trước để tạo ra những cái sản phẩm cho chúng ta kinh doanh. But it's very exciting for us because we make something. By putting all of these pieces together, we're making unique products. Tuy nhiên đây cũng là một cái quá trình làm việc mà chúng tôi cảm thấy thật sự là đầy cảm hứng và cũng đầy đam mê. Bởi vì khi mà có nhiều mảnh ghép khác nhau như vậy và chúng tôi ghép chúng lại với nhau thì tạo ra một sản phẩm độc đáo mà trên thế giới này không ai có được. Okay, so this is our engineering lab. And I think this just demonstrates Nu Skin's commitment and investment in devices, because this equipment doesn't cost like $2,000. I don't know what that is in Vietnam. Yeah. 2,000, but you know that it doesn't. This equipment costs hundreds of thousands of dollars. So Nu Skin is committed and investing in this to make devices. Và đây là cái hình ảnh của cái phòng nghiên cứu thí nghiệm, và đặc biệt là nghiên cứu và thí nghiệm về kỹ sư, tức là chế tác ra sản phẩm và thiết bị máy móc của mình đó. Và cái hình ảnh này tôi chia sẻ để chúng ta thấy rằng công ty chúng ta có một cái mức độ cam kết cực kỳ cao trong cái việc là có những cái thiết bị khoa học cao cấp để sau đó sản xuất ra những cái thiết bị làm đẹp cũng cao cấp. Bởi vì là những chiếc máy này, ví dụ cái máy in 3D hoặc là những cái máy về kỹ thuật ở đây thì không phải là vài ngàn đô mà là hàng trăm ngàn đô la Mỹ, nhưng mà công ty chúng ta vẫn đầu tư vào trong phòng thí nghiệm của mình. So can you hear this noise? Can you guys? Chúng ta nghe thấy cái tiếng động ở trong cái video vừa rồi không ạ? Can you guess what this is? Chúng ta có đoán được đấy là tiếng động gì không ạ? LumiSpa. LumiSpa, right? But in this image we don't have humans using it. We have robots.
Oops. Nhưng mà ở trong cái video mà các bạn vừa xem ấy thì chúng tôi đã đang thử nghiệm cái máy LumiSpa nhưng mà không có con người nào dùng mà là chúng tôi cho robot dùng thử cái máy LumiSpa này. Can you play the video? Dạ mình bấm play cái video ạ. It's quite quick. Cái video nó hơi ngắn nên là nó qua hơi nhanh. Em nhấn cái space bar. You should just be able to, Nhấn cái thanh cách đó. Nhấn cái space bar. or just go back to the previous slide. Yes. You see? Yeah. Wow. Chúng ta thấy video không ạ? Đầu LumiSpa nó gắn vào con robot. Yeah. So this is doing our testing, and it's making sure that if we make any changes to the LumiSpa, this is how we test the changes to ensure the quality of the devices. And this equipment is better than my scientists because it works 24 hours, 7 days a week. Vâng, và thì đây là cách chúng tôi kiểm tra cái chất lượng của thiết bị LumiSpa. Và ví dụ như trong thiết kế cái chiếc máy LumiSpa này chúng tôi có thay đổi bất kỳ một thiết kế nào thì chúng tôi lại gắn nó vào với con robot trong cam này để chúng tôi test lại, kiểm tra lại xem là chất lượng có tốt hay không. Và tôi rất là thích mấy đồng chí robot này bởi vì còn giỏi hơn mấy đồng chí khoa học gia trong team của tôi nữa, bởi vì là nó làm việc là 24/7 luôn, không nghỉ một phút nào. Okay, so this is very exciting. Euromonitor, who's a very important global organization recognized by big companies, has said that New Skin has the #1 at-home beauty device system brand in 2017 and 2018. That means we sold more beauty device of our system than any other company. New Skin, that's incredible. Vâng, và đây là một cái thông tin cực kỳ hào hứng mà tôi muốn chia sẻ lại với các bạn. Đó là tổ chức Euromonitor, là một tổ chức toàn cầu chuyên về nghiên cứu thị trường cực kỳ quan trọng, và họ phát hành những cái ấn bản về nghiên cứu thị trường rất là lớn, và những cái nhãn hiệu hàng đầu thế giới đều dùng cái báo cáo của họ. Thì Euromonitor xác nhận là Nu Skin chúng ta có cái hệ thống về thiết bị làm đẹp tại nhà mà đứng hàng đầu thế giới trong năm 2017 và 2018. Điều đó có nghĩa là chúng ta bán ra được cái số lượng thiết bị làm đẹp nhiều hơn bất kỳ hãng nào khác trên thế giới này. Và chúng ta làm được điều này 2 năm liên tiếp, 2017 và 2018. And then this week, this week, right? The 24th and 25th, 2019, I was in Shanghai because I was invited to speak about our devices at this conference in Shanghai. Và đây là cái poster của một cái sự kiện mà vừa mới được xảy ra hôm 24-25 tháng 7 vừa rồi ở Thượng Hải, Trung Quốc. Bởi vì đây là cái hội nghị lớn về nghiên cứu, phát triển cũng như là công nghệ trong ngành mỹ phẩm năm 2019. Và tôi thì được mời đến đó để thuyết trình về những cái nghiên cứu và những cái phát triển sản phẩm tại Nu Skin của mình. And this is overall our patents. Many of our patents, you recognize the silicone surfaces here. Vâng, và đây là những cái giấy đăng ký chứng nhận là chúng ta sở hữu độc quyền, tức là những cái giấy đăng ký về bản quyền của Nu Skin chúng ta toàn cầu. Chúng ta thấy có cái tờ giấy đăng ký bản quyền gần đây nhất, nó có cái bề mặt gì trông rất quen thuộc không ạ? Đó chính là cái đầu của chiếc máy LumiSpa. That means we've protected these and no other company can copy them. Có nghĩa là ngay cả cái thiết kế của cái đầu máy LumiSpa cũng là kết quả của một công trình nghiên cứu khoa học quan trọng, và chúng tôi đăng ký bản quyền luôn. Thì trên thế giới này sẽ không có bất kỳ công ty nào khác được quyền copy và được quyền làm giống lại cái đầu LumiSpa của mình. And then here are all of the posters that we've presented from our science. Và đây là tất cả những cái ấn phẩm về khoa học mà chúng tôi đã đi phát hành ra và đã đi thuyết trình tại các hội nghị về nghiên cứu khoa học ở trên khắp nơi trên toàn thế giới. And today we're going to talk about this one. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ tập trung chia sẻ về cái ấn phẩm khoa học này. Now, does anybody know what the influence of a novel mechanical loading regimen on the molecular response of human facial skin cells has to do with Nu Skin? Bây giờ tôi muốn hỏi các bạn là cái tiêu đề của bài báo nghiên cứu khoa học này đó là tác động của một cơ chế cơ khí mới lên sự phản hồi của tế bào trong tế bào da người. Thì có liên quan đến Nu Skin không ạ? Is there any guesses what that has to do with Nu Skin? Có ai đọc xong cái tiêu đề của bài báo nghiên cứu này và biết là nó liên quan gì đến Nu Skin của chúng ta không ạ? Anyone? Có ai đoán thử không ạ? Okay, think of products. Nghĩ xem là
cơ chế, cơ khí mới mẻ mà liên quan đến sự phản hồi tế bào phân tử của da thì nó liên quan đến sản phẩm nào của skin các bạn? LumiSpa. Vâng, đúng rồi, chính là LumiSpa. Alright, so this is the science. I want to tell you today about the science behind LumiSpa because I don't think I've ever had the chance to talk about it in detail in Vietnam. Và đây chính là cái chủ đề của chúng ta ngày hôm nay. Đó là tôi muốn chia sẻ tương đối chuyên sâu về cái khoa học nằm đằng sau LumiSpa. Tại vì hình như là từ trước đến giờ tôi chưa bao giờ có dịp chia sẻ điều này tại thị trường Việt Nam. And as a scientist, I'm very proud of this piece of work because it, again, was an area that we had an idea, a concept behind that we then proved out. Và một lần nữa thì LumiSpa nó là kết quả của một cái quá trình nghiên cứu khoa học mà với tư cách là một khoa học gia tôi rất là tự hào. Bởi vì sao ạ? Chúng tôi bắt đầu chỉ bằng với một cái concept, một cái khái niệm, một cái ý tưởng thôi. Và sau đó thông qua nghiên cứu khoa học thì chúng tôi chứng minh được là chúng tôi đã đúng. So, how many people go to the gym? Why do we go to the gym? Why do we work out? Ở đây các bạn anh chị em là thường xuyên đi gym và tập thể dục ạ. Và chúng ta có biết mà chúng ta có biết là tại sao chúng ta phải đi đến phòng gym và tập thể dục không ạ? Why? Tại sao các bạn? Do that? Sao phải tập thể dục ạ? Anh chị em nào thích trả lời tiếng Việt phương dịch cho các chị? So that we can form a... Yes? So that we make our bones and muscles strong and healthy. Bởi vì khi chúng ta đi tập thể dục thì chúng ta giúp cho một là xương của mình, hai là cơ của mình nó sẽ mạnh mẽ và nó sẽ khỏe mạnh, đúng không ạ? So we had the idea that maybe our skin needs to move as well to be healthy. Và như thế dựa trên cái khái niệm khoa học như vậy, chúng tôi nghĩ là thế thì có khi da của mình cũng cần phải được vận động như thế thì nó mới khỏe mạnh và săn chắc lâu dài được. You know, we think that our skin just sits there and doesn't do very much, but actually at a molecular level, it's very active. Đôi khi chúng ta nhìn bên ngoài ấy, thì mình cứ nghĩ là da của chúng ta là nó cứ nằm một chỗ đó thôi và nó không làm gì đâu, đúng không ạ? Nhưng thực tế ra ở cấp độ là tế bào, cấp độ là phân tử thì nó rất là năng động và có rất là nhiều hoạt động diễn ra trong tế bào da của mình. So we needed to figure out how to do some experiments. Cho nên là lúc đấy chúng tôi bắt đầu mới đi tìm cách làm sao mà thử nghiệm được. Tại chúng ta nhớ là trước giờ chưa ai làm điều này. So what we did here, this is in the lab. We have this. It's a scaffold. You know, like it when you make a building and you put scaffold on your building. That's what this is. Thế thì trên màn hình đây là cách chúng tôi làm trong phòng thí nghiệm. Chúng tôi có cái vật liệu này, chúng ta thấy cái hình ở giữa trên slide nó không rõ lắm đúng không ạ? Có cái hình màu hồng nhỏ hơn trong cái dĩa màu đỏ các anh chị. Thì cái đó là một cái vật liệu chống đỡ. Vật liệu chống đỡ này nó cũng gần giống như khi chúng ta xây nhà thì mình cần một cái giàn giáo vậy đó. So then we take some happy little skin cells that are alive, it's very exciting, and we put them in this scaffold, and we've recreated skin in the laboratory. Và thế là chúng tôi mới lấy một vài những cái tế bào da mà đang rất là hạnh phúc, vui vẻ, khỏe mạnh, rất là năng động, rất là vui chơi. Và chúng tôi đưa những cái tế bào da đang rất là khỏe mạnh như vậy, còn sống nha các chị, đưa vào trong cái vật liệu chống đỡ đó. Và thế là bằng cách đó chúng tôi đã tạo ra được da người, nhưng mà một cách nhân tạo ở trong phòng thí nghiệm của mình. Một cái môi trường gần giống như da người. So we did that and we showed that the skin cells were happy and alive. But then we had a challenge because we wanted to move that in a way that we could control it very, very carefully. Vậy thì lúc đó chúng tôi biết là đưa vào cái vật liệu chống đỡ này là thành công rồi. Các cái tế bào da là vui vẻ, thích thú và vận động rất là khỏe mạnh bình thường rồi. Nhưng bây giờ đến cái thách thức tiếp theo, làm sao chúng ta khiến cho chúng phải vận động, khiến cho chúng phải di chuyển, nhưng mà bằng một cách rất là kiểm soát, và chúng ta có thể kiểm soát được và vẫn đảm bảo sự an toàn. And one of my scientists rang round all of the labs that he could think of that are working in this area to see if they had the type of equipment that would help us move this. Và đây là một cái nhà khoa học gia trong đội nhóm của tôi, trong cái đội ngũ làm việc của tôi đó, mới gọi đến cho tất cả những phòng nghiên cứu khoa học khác mà anh ta biết là đang làm việc trong những cái lĩnh vực nó gần giống như cái này của chúng ta, và hỏi xem là họ có một cái thiết bị nào mà chúng tôi có thể dùng để mà giúp chúng tôi có thể di chuyển và vận động cái vật liệu chống đỡ và những cái tế bào da này hay không. And you know, LumiSpa almost never happened because we couldn't find a lab that had the right equipment to move the cells in the right way.
And so we almost stopped because we just couldn't do it. Và có một cái bí mật mà hôm nay tôi mới bật mí với các anh chị, đó là suýt chút xíu nữa là LumiSpa đã không được ra đời. Bởi vì chúng tôi tìm rất nhiều và tìm rất lâu và không có một cái phòng thí nghiệm nào có một cái thiết bị mà cho phép chúng tôi có thể vận động và di chuyển và tạo ra cái rung động đó cho những cái tế bào da này của mình. Cho nên là chúng tôi làm một lúc chúng tôi suýt chút nữa đã phải dừng cái dự án này lại, bởi vì tìm không ra ai mà có được cái thiết bị cho phép chúng tôi thí nghiệm tiếp. So the scientist Dale started to look at different labs other than skin labs. He started to look at labs that do work with hearing and also work with reconstructing limbs, prosthetic limbs. Yeah. Thế thì có một cái khoa học gia trong đội ngũ của chúng tôi mới bắt đầu đi gọi điện cho những cái phòng thí nghiệm mà bây giờ là không liên quan gì đến dưỡng da. Tại vì các phòng thí nghiệm trong dưỡng da là đầu hàng hết rồi, và anh ta bắt đầu gọi cho những phòng thí nghiệm mà làm trong hai cái mảng đầu tiên đó là chuyên nghiên cứu về thính giác của con người, và thứ hai thính giác là nghe nhỉ? Và thứ hai đó là những cái phòng thí nghiệm mà chuyên làm về các cái tay chân giả, tay chân mà bằng nhựa giả để gắn vào cho con người. And one lab was interested in the challenge that we presented them with. We said we wanted to look at skin. They said we've never looked at skin before, but it sounds interesting. Và thế thì may quá chúng tôi tìm được một cái phòng thí nghiệm mà họ rất là hứng thú với cái thách thức mà chúng tôi đang đi tìm cách giải quyết. Chúng tôi bảo là chúng tôi đang nghiên cứu tế bào da đấy, và họ nói với chúng tôi là chúng tôi thì chưa bao giờ nghiên cứu tế bào da, nhưng mà chúng tôi nghe thấy rất thú vị và chúng tôi muốn thử xem sao. And they worked with us and they built this just so that we could do our experiments. They had to build these chambers so that we could do our experiments where we looked at motion on the skin. From scratch. Yes, yes. Và thế là họ làm việc với chúng tôi, và cuối cùng họ giúp chúng tôi xây hẳn một cái thiết bị mới hoàn toàn. Cái thiết bị này trước giờ chưa bao giờ được sáng tạo ra và chưa ai xây ra. Cái thiết bị đó bên tay trái đó, họ xây ra những cái này tạm gọi như cái phòng chứa rất là nhỏ mini, và ở trong đó chúng tôi đặt vào các cái thiết bị để cho phép chúng tôi nghiên cứu các loại vận động về di chuyển khác nhau của tế bào. So with these chambers, we were able to move the skin in different ways, and this was some early data that we got from those experiments. Và vậy thì khi có những cái bình chứa mini như vậy thì chúng tôi bắt đầu mới test được, thử nghiệm được các loại vận động khác nhau và tác dụng cũng như ảnh hưởng của nó đối với tế bào da. Và đây là một vài những cái thông số dữ liệu và kết quả nghiên cứu đầu tiên khi mà chúng tôi bắt đầu làm cái thí nghiệm đó. What we found here was this is like exercising when you lift weights that are too heavy and you strain your body. So when we moved the skin too much, it hurt the skin and was quite damaging. Và chúng tôi, một trong những cái phát hiện khoa học sớm của chúng tôi ấy, đó là những cái tác động của chúng ta đối với lại tế bào da thì nó cũng gần giống như là khi chúng ta đi tập thể dục và chúng ta nâng tạ để chúng ta tập cơ ấy. Nếu mà chúng ta nâng tạ nó quá nặng, nó vượt sức và căn cơ của mình quá mức thì nó sẽ làm xé rách cái cơ và nó sẽ không tốt cho cơ. Thật ra là mình sẽ không đạt được 6 múi tại vì mình làm sai cách. Tương tự với tế bào da cũng vậy, nếu mà mình tác động lên nó quá nhiều, cái vận động nó quá mạnh thì nó cũng sẽ làm hỏng tế bào da và nó dẫn đến tác động nó còn tiêu cực lên cái làn da đang tươi trẻ của mình. So then we changed our experiments, and yeah, you see, even here you can cause like inappropriate sports. You can even cause damage to the skin. So here, it actually caused reduction of some of the skin beneficial components that we needed to see. So that's no exercise. That was too much, and you can see it's bad, right? Và thậm chí là chúng tôi có phát hiện ra trong nghiên cứu là chúng ta tập thể dục hoặc là chơi thể thao mà sai cách hoặc là nặng quá mức cần thiết thì thậm chí nó còn ảnh hưởng đến làn da của mình cơ. Tức là nó sẽ làm giảm đi những cái chất mà khiến cho da của mình tươi trẻ. Thế ở trên cái graph này, ở trên biểu đồ này chúng ta thấy bên tay trái đó, cái phần xanh dương mà lớn đó là bình thường, da đang khỏe mạnh. Nhưng sau đó chúng ta tập thể dục nhiều quá, chơi thể thao nặng quá mức thì thậm chí nó còn giảm luôn những cái chất mà làm cho da đẹp và khỏe. So then we changed the conditions of the motion so that we reduced it and we began to find interesting results.
Thế thì chúng tôi thấy là vận động mạnh quá thì không tốt, thế chúng tôi mới giảm cái mức độ vận động lại, giảm mức độ tác động xuống, và bắt đầu lúc đó nó bình thường trở lại rồi, chúng tôi mới thử nghiệm và phát hiện ra một vài kết quả rất thú vị. So here we've got, this is interesting, this is collagen, we know this is important. And then this is interesting, this is TGF-beta. So TGF-beta is a messenger that helps increase the collagen production. Và thì ở đây là hai cái biểu đồ rất là thú vị. Biểu đồ phía trên màu xanh lá cây đó là collagen. Thì chúng ta nghe collagen là biết tác động của nó với da như thế nào rồi. Còn phía dưới đó là cái chất là TGF-beta. Thì cái chất này nó là một cái chất tín hiệu và nó sẽ gửi tín hiệu để tế bào da của mình nó sản sinh ra collagen. So you